Trong ba nhà quân Việt kiệt xuất nhất thời đại Tam Quốc, Lưu Bị, Tào Tháo, Tôn Quyền, thì Tôn Quyền là nhân vật sở hữu nhiều kỷ lục nhất. Tôn Trọng Mưu sống thọ nhất so với Tào Tháo, Lưu Bị. Ông mất năm 71 tuổi, có thời gian cầm quyền Đông Ngô dài nhất, tới 52 năm, và là ông vua duy nhất trong hơn 300 vị quân vương của lịch sử Trung Quốc được gọi là Thiên Cổ Đại Đế. Sở dĩ có danh xưng như vậy bởi sau khi qua đời năm 252, Tôn Quyền được truy phong thụy hiệu Ngô Thái Tổ Đại Hoàng Đế. Ông là đại hoàng đế duy nhất trong lịch sử Trung Quốc. Tôn Quyền kế thừa cơ nghiệp của cha và anh, trấn thủ Giang Nam. Ông là người mưu lược giỏi, biết thay đổi theo thời cuộc, nhờ vậy mà thành bá chủ một phương. Sử gia Trần Thọ, tác giả Tam Quốc Chí, đánh giá về ông: Tôn Quyền là người mưu lược, tài năng như câu tiễn, là người kiệt xuất. Tôn Quyền là nhà chiến lược tài ba, có năng lực vượt trội, được thể hiện trong nhiều lĩnh vực, nắm đại quyền chính trị, quân sự, bành trướng lãnh thổ và phát triển kinh tế. Hôm nay 4K Discovery sẽ cùng các bạn tìm hiểu về vị hoàng đế kiệt xuất này. Tôn Quyền sinh ngày 5 tháng 7 năm 182, mất ngày 21 tháng 5 năm 252. Tự là Trọng Mưu, thụy hiệu Ngô Đại Đế, tức là hoàng đế lớn của Ngô, là người sáng lập của chính quyền Đông Ngô dưới thời Tam Quốc trong lịch sử Trung Quốc. Ông thừa hưởng quyền kiểm soát Giang Đông từ năm 222 đến năm 229 với tước hiệu Ngô Vương, và từ năm 229 đến 252 với tước hiệu Hoàng đế nước Ngô. Không như các đối thủ Tào Tháo và Lưu Bị, Tôn Quyền thường đóng vai trò trung lập trong các cuộc xung đột giữa Thục và Ngụy, và chỉ đứng về một trong phía hai bên còn lại nếu điều đó có lợi cho nước Ngô, cũng như không bao giờ cố gắng để thống nhất ba nước, mặc dù nhiều sử gia cho rằng là do không đủ thực lực để làm điều đó. Tôn Quyền chào đời khi phụ thân của ông là Tôn Kiên còn làm huyện thừa ở Hạ Bì. Sau cái chết của Tôn Kiên vào đầu năm 190, ông và gia đình di chuyển nhiều nơi ở phía nam Trường Giang cho đến khi trưởng huynh Tôn Sách chiếm cứ được Giang Đông với sự giúp đỡ của những người bạn thân thiết và lãnh chúa địa phương. Sau khi Tôn Sách bị Hứa Cống ám sát vào năm 200, Tôn Quyền mới 18 tuổi, lên kế nhiệm làm thủ lĩnh miền Nam Đông Nam Trung Quốc. Chính quyền của ông được cho là tương đối ổn định trong những năm đầu nhờ vào sự tận tâm phò tá của các thủ hạ của Tôn Kiên và Tôn Sách như Chu Du, Trương Chiêu, Trương Hoành và Trình Phổ. Vì thế suốt những năm 200, Tôn Quyền với sự giúp sức của các cộng sự đắc lực tiếp tục củng cố sức mạnh tại lãnh địa của mình. Đầu năm 207, quân đội của ông đã giành chiến thắng hoàn toàn trước Hoàng Tổ, một tướng lĩnh dưới quyền Lưu Biểu, lãnh chúa nắm quyền ở Kinh Châu. Mùa đông năm 207, lãnh chúa đã thống nhất toàn miền Bắc là Tào Tháo, đem 80 vạn quân chinh phạt miền Nam, mong hoàn thành bá nghiệp thống nhất Trung Quốc. Hai phe phái chủ chiến và chủ hòa nổi lên tranh cãi với nhau trong triều đình Đông Ngô. Một phe đứng đầu là Trương Chiêu, chủ trương đầu hàng. Phe còn lại là Chu Du và Lỗ Túc, phản đối hàng Tào. Cuối cùng Tôn Quyền quyết định giao chiến với Tào Tháo ở lưu vực sông Trường Giang. Bằng việc liên minh với Lưu Bị và sử dụng các tướng Chu Du và Hoàng Cái, quân Ngô đã đại phá Tào Tháo ở trận Xích Bích. Đây có thể nói là một trận đánh oanh liệt và lưu vào sử sách của Tôn Quyền với sự chỉ huy tài năng của Chu Du phối hợp cùng với Lưu Bị. Tuy nhiên Lưu Bị chỉ đóng vai trò thứ yếu, còn người quyết định chiến thắng của trận Xích Bích oai hùng này chính là Chu Du. Năm 220, Tào Phi, con trai của người kế vị Tào Tháo, soán ngôi nhà Hán và xưng là Ngụy Hoàng đế. Ban đầu Tôn Quyền chủ trương xưng thần với Ngụy và nhận phong làm Ngô Vương. Nhưng sau khi Tào Phi cho đòi trưởng tử của Tôn Quyền là Tôn Đăng đến Lạc Dương làm con tin, thì Quyền đã từ chối. Năm 222, ông ly khai khỏi Ngụy và đổi niên hiệu. Nhưng đến năm 229 mới chính thức xưng là Hoàng đế. Vì sự khéo léo và ưa chuộng nhân tài mà Tôn Quyền thu hút được rất nhiều văn thần võ tướng có thực lực làm việc cho mình.
Sau cái chết của Hoàng Thái tử Tôn Đăng, triều đình Đông Ngô xuất hiện rạn nứt về vấn đề người kế vị. Khi hoàng tử Tôn Hòa được tấn phong làm tân chữ quân, nhận được sự ủng hộ từ Lục Tốn và Gia Cát khác, trong khi đối thủ của thái tử là Tôn Bá được toàn tông và bộ chất ủng hộ. Vì cuộc đấu tranh nội bộ kéo dài, nhiều đại thần bị chết và cuối cùng Tôn Quyền giải quyết sự việc bằng cách lưu đày Tôn Hòa và buộc Tôn Bá phải tự sát. Tôn Quyền qua đời ở tuổi khoảng 70 năm 252. Ông là người cai trị lâu dài nhất trong các vua chúa thời Tam Quốc và người kế vị ông là ấu tử Tôn Lượng. Tam Quốc Chí Chú đề cập rằng Tôn Quyền là hậu duệ đời thứ 22 của Tôn Vũ tức Tôn Tử, một nhà quân sự kiệt xuất thời Xuân Thu và là tác giả của binh pháp Tôn Tử. Tôn Quyền chào đời vào năm 182, đời vua Linh Đế nhà Hán. Khi đó Tôn Kiên vẫn là một quan chức cấp thấp phục vụ nhà Hán. Năm 184, tức 2 năm sau khi Tôn Quyền chào đời, khởi nghĩa khăn vàng do Trương Giác cầm đầu đã lan rộng khắp Trung Quốc. Tôn Kiên gia nhập quân của Chu Tuấn để trấn áp nghĩa quân và rời gia đình về Thọ Xuân. Khi Tôn Sách trưởng huynh của Tôn Quyền gặp Chu Du năm 189, Tôn Sách quyết định đưa mẹ là Ngô Phu Nhân và các em về huyện Thư, quê nhà của Chu Du. Từ đó nhà họ Tôn kết mối giao hảo với Chu Du. Sách Giang Biểu Truyện mô tả về tướng mạo và tính cách của Tôn Quyền như sau. Vào thời Kiên làm hạ bì thừa thì Quyền sinh, má vuông miệng lớn, mắt có ánh sáng. Kiên thấy lạ cho là có tướng quý. Đến lúc Kiên chết, Sách nổi dậy ở Giang Đông. Quyền thường đi theo, suy nghĩ sáng suốt, có nhân lại quyết đoán, ưa hiệp khách, nuôi kẻ sĩ, bắt đầu được biết đến danh tiếng, sánh ngang với cha anh của mình. Hễ cùng tham gia mưu tính, Sách rất cho là kỳ, tự cho mình không thể theo kịp. Hễ mời họp tân khách, thường ngoảnh bảo Quyền rằng các vị ấy là tướng của ngươi đấy. Sứ giả nhà Hán là Lưu Uyển khi gặp qua 4 anh em họ Tôn thì nhận định tuy rằng họ là những người tài năng và sáng suốt nhưng không có phúc hưởng, chỉ duy nhất có người ở giữa chỉ Tôn Quyền, có tướng đại quý, tuổi thọ lâu dài mà thôi. Quả nhiên về sau Tôn Sách bị thích khách ám sát mà chết. Tôn Dực cũng bị thuộc hạ giết hại khi tuổi còn rất trẻ. Sau khi Tôn Kiên chết vào năm 191, nhà họ Tôn rời đến Giang Đông để lo hương khói cho Tôn Kiên. 2 năm sau, Tôn Sách đầu quân cho Viên Thuật và lệnh cho Lã Phạm đưa gia đình về nương nhờ nhà của người cậu là Ngô Cảnh. Tuy nhiên, Lưu Yên, tướng giữ chức Dương Châu Mục, tức giận vì Tôn Sách và Viên Thuật đánh bại Lục Khang ở Lư Giang. Ông ta còn thấy sẽ bị tấn công tiếp nữa nên đã đuổi Ngô Cảnh ra khỏi lãnh địa Đan Dương. Vào lúc đó, Tôn Quyền và mẹ vẫn ở trong lãnh thổ của Lưu Yên, thuộc cấp của Tôn Sách là Chu Trị, giải thoát cho gia đình họ Tôn và chăm sóc họ. Tôn Quyền và mẹ sau đó về Phù Lăng. Khi Tôn Sách đánh bại Lưu Yên năm 195, ông ra lệnh cho Trần Báo rước gia đình mình về Đan Dương. Tôn Quyền phục vụ dưới quyền của Tôn Sách. Khi ông trưởng thành, ông đã đi theo anh của mình trong chiến dịch chinh phạt vùng đồng bằng phía nam sông Dương Tử. Ông được Tôn Sách phong làm phụng nghĩa giáo úy ở Dương Tiên vào năm 196. Khi đó ông mới 14 tuổi. Tiếp tục được thăng chức và dần đảm nhận các công việc quan trọng hơn. Tôn Quyền được biết đến là một người thông minh và khéo léo, thích kết giao bằng hữu. Danh tiếng của ông không thua kém gì cha và anh trai. Ông đã kết giao với Chu Nhiên và Hổ Tống trong thời trẻ của mình. Cả hai người này về sau đều trở thành trọng thần Đông Ngô. Phan Chương, Chu Thái cũng trở thành gia thần dưới trướng của ông. Tôn Sách cũng rất ấn tượng với người em trai này và nói rằng ông sẽ để người của mình cho Tôn Quyền quản lý trong tương lai. Năm 199, Tôn Quyền được bổ nhiệm làm giáo úy và đi theo anh trai chinh phạt Lư Giang và Dự Chương. Tào Tháo khi đó đang tìm cách lấy lòng Tôn Sách. Cả Tôn Quyền và em trai Tôn Dực đều được mời đến làm quan ở Hứa Xương, nhưng họ đều từ chối. Kế nhiệm Tôn Sách. Tôn Sách bị ám sát vào năm 200 trong một cuộc đi săn. Lúc sắp ra đi, ông nhận thức được rằng con trai của mình vẫn còn quá nhỏ để kế vị. Vì thế ông đã giao lại quyền hành cho người em mới 18 tuổi là Tôn Quyền, mới cho gọi Tôn Quyền đến và chối rằng cử quân Giang Đông, quyết mưu giữa hai trận đánh, tranh giành thiên hạ, khanh không bằng ta, dùng người hiền tài để họ hết lòng gìn giữ Giang Đông, ta không bằng khanh.
Tôn Sách qua đời, Tôn Quyền tiếc thương cho cái chết của anh trai đến nỗi không thể ngưng khóc. Nhưng rồi theo lời khuyên của Trương Chiêu, ông mới mặc quân phục và đến thăm hỏi các tướng cũ của trưởng huynh. Nhiều thuộc hạ nghĩ rằng Tôn Quyền còn quá trẻ để kế thừa đại nghiệp và muốn rời đi. Đặc biệt Lý Túc, người nắm giữ Lư Giang, đã về hàng Tào Tháo. Tôn Quyền viết lá thư cho Tào Tháo kể tội ác của Lý Túc, rồi đem quân đánh ông này, lấy lại Lư Giang. Trương Chiêu và Chu Du nhìn ra được tố chất của vị chủ công trẻ tuổi và quyết định tiếp tục theo phù Tôn Quyền. Trương Hoành, người mà Tôn Sách trước đó đã tiến cử làm quan ở chỗ Tào Tháo, cũng trở về quy phục cho Tôn Quyền. Theo đề nghị của Trương Hoành, Tào Tháo nhân danh Hán Hoàng phong cho Tôn Quyền làm Thảo Lỗ tướng quân, danh hiệu mà mọi người gọi ông trong một thời gian dài. Ông kính cẩn vâng theo những lời giáo huấn của mẫu thân là Ngô Thị và cũng rất tin tưởng Trương Chiêu và Trương Hoành về mặt chính trị và Chu Du Trình Phổ, Lã Phạm về các vấn đề quân sự. Tôn Quyền cũng tìm kiếm những người trẻ tuổi có tài năng cố vấn cho mình. Trong thời gian đó đã kết giao cùng Lỗ Túc và Gia Cát Cẩn. Hai người này đóng vai trò vô cùng quan trọng trong chính quyền về sau. Thêm vào đó, Lục Tốn, Bộ Chất, Cố Ung, Thị Nghi, Nghiêm Tuấn, Từ Hoàng và Chu Hoàn cũng trở thành những người dưới quyền của ông. Trải qua nhiều thập kỷ tiếp theo, Tôn Quyền lãnh đạo đất nước bằng việc sáng suốt tìm kiếm người tài, giao phó cho những công việc quan trọng và những quyết định đúng lúc hợp thời. Qua nhiều năm, Tôn Quyền chủ yếu quan tâm đến việc bảo vệ lãnh địa trước sự nhòm ngó của các kẻ thù tiềm năng, nhưng ông cũng dần tìm cách quấy rối và làm suy yếu cấp dưới của Lưu Biểu là Hoàng Tổ, người trấn giữ vùng đất quan trọng đông bắc của Lưu Biểu, vì lý do Tổ là người đã giết hại cha ông trong chiến trận. Năm 208, ông cuối cùng đã đánh bại và giết được Hoàng Tổ. Không lâu sau đó, Lưu Biểu chết giữa lúc Tào Tháo chuẩn bị nam hạ nhằm tiêu diệt hai kẻ thù là Lưu Biểu và Tôn Quyền. Đại chiến Xích Bích cuối năm 208, sau khi Lưu Biểu chết, nội bộ Kinh Châu nổ ra tranh chấp về người kế vị. Một bên là trưởng công tử Lưu Kỳ và người kia là cháu họ Lưu Tông, vốn được người vợ thứ hai của Lưu Biểu là Thái phu nhân yêu thích. Do Lưu Tông kết hôn với cháu của phu nhân, Hoàng Tổ chết đi. Lưu Kỳ vì thế được cử thay thế vị trí của Hoàng Tổ là trấn thủ Giang Hạ. Lưu Tông sau đó được kế vị sau khi Lưu Biểu qua đời, và Lưu Kỳ cảm thấy không hài lòng nên đã khởi binh đối đầu với Lưu Tông. Tuy nhiên Lưu Tông lo sợ phải đối phó với cả Tào Tháo và Lưu Kỳ trên cả hai mặt trận, nên đã đầu hàng Tào Tháo. Lưu Bị, người đang nương nhờ Lưu Biểu, không muốn đầu hàng Tào Tháo nên đã chạy về phía Nam. Tháo đem quân thảo phạt và đè bẹp quân Lưu, nhưng Lưu Bị chạy thoát, trốn đến Đương Dương. Tào Tháo chiếm được Kinh Châu, tiến đến mục tiêu thống nhất Trung Quốc. Tôn Quyền cũng nhìn rõ dã tâm của Tào Tháo nên đã cử Lỗ Túc đến lập liên minh với Lưu Bị và Lưu Kỳ để cùng chống Tào Tháo. Tào Tháo viết thư cho Tôn Quyền với lời lẽ đe dọa, phô trương thực lực của mình, ước tính khoảng 22 vạn quân, dù Tháo đã phao lên là 80 vạn, trong khi Tôn Quyền chỉ có 3 vạn và Lưu Bị có 1 vạn quân. Nhiều gia thần của ông bao gồm cả Trương Chiêu chủ trương đầu hàng Tào Tháo. Tôn Quyền từ chối theo lời khuyên của Chu Du và Lỗ Túc vì họ cho rằng Tào Tháo sẽ không tha cho Tôn Quyền ngay cả khi ông đã đầu hàng. Tôn Quyền giao cho Chu Du thống lĩnh 3 vạn quân cùng nhiều chiến thuyền. Chu Du bèn cùng với Lưu Bị lập hệ thống phòng thủ, đóng quân ở trên đất liền. Vào lúc này quân của Tào Tháo mắc phải bệnh dịch và suy yếu. Chu Du bèn thiết lập ra một cạm bẫy giả vờ trừng phạt cấp dưới là Hoàng Cái, và Hoàng Cái giả hàng Tào Tháo. Hoàng Cái dẫn đội thủy quân trá xưng là sang hàng Tào, rồi bất ngờ phóng hỏa tấn công thủy trại của Tào. Tào Tháo bỏ quân chạy về phía Bắc, nhưng phần lớn quân của Tào bị Tôn Quyền và Lưu Bị tiêu diệt. Liên kết với Lưu chống Tào. Ngay sau đó, khi Tào Tháo rút lui, Tôn Quyền xu quân chiếm lấy miền Bắc Kinh Châu, Lưu Bị thì kéo quân đến thu phục Nam Kinh Châu. Liên minh Tôn Lưu có một bước tiến xa bằng cuộc hôn nhân của em gái Tôn Quyền là Tôn Thượng Hương với Lưu Bị.
Chu Du có ý nghi ngờ Lưu Bị nên đề xuất với Tôn Quyền hãy nhân khi Lưu Bị sang Ngô đón dâu sẽ ngầm giam ông ta lại dù vẫn đối xử tốt, và dùng Lưu Bị làm con tin buộc quân sĩ ông ta phải nghe theo lời họ Tôn. Tôn Quyền lại cho rằng quân của Lưu Bị sẽ nổi loạn nếu ông làm như vậy nên đã từ chối. Tôn Quyền đồng ý với kế hoạch khác của Chu Du là gây chiến với Lưu Chương và Trương Lỗ, người kiểm soát phần đất hiện nay phía nam của Thiểm Tây, để khuếch trương sang lãnh thổ của họ. Nhưng sau cái chết của Chu Du vào năm 210, kế hoạch này đã bị bác bỏ. Tuy nhiên, Tôn Quyền đã thành công trong việc thuyết phục các lãnh chúa đóng ở vùng đất hiện nay là Quảng Đông và Quảng Tây và Bắc Việt Nam xưng thần với ông. Phần lớn những vùng này sau này đã trở thành lãnh thổ của Đông Ngô. Tôn Quyền sau đó đồng ý trao quyền quản lý miền Bắc Kinh Châu cho Lưu Bị, và Lưu Bị nói rằng miền Nam Kinh Châu không đủ lương thực để cung cấp cho quân đội của ông ta. Cùng lúc này, Tôn Quyền chỉ định Bộ Chất làm thứ sử Giao Châu thay cho Lại Cung. Sĩ Nhiếp cùng các tướng dưới quyền đều xin tuân lời Bộ Chất. Tôn Quyền nắm quyền cai quản Giao Châu. Năm 211, Tôn Quyền rời trị sở từ Đan Đổ về Mạt Lăng. Năm sau xây dựng lại thành trì ở đây và đổi tên là Kiến Nghiệp. Trị sở mới này giúp ông cai quản tốt hơn vùng hạ lưu Trường Giang và thuận tiện cho việc liên lạc với các tướng lĩnh đóng ở các nơi. Ông cũng cho xây pháo đài tại Nhu Tu theo kế của Lã Mông để ngăn chặn sự tấn công từ Tào Tháo. Năm 212, Lưu Bị vào Xuyên, Tôn Quyền sai Chu Nhiên sang Kinh Châu lấy cớ quốc thái bệnh nặng mà đón em gái Tôn Thượng Hương về Đông Ngô. Lã Mông đề xuất bắc phạt vào năm 213. Tôn Quyền đích thân dẫn quân đến Nhu Tu và nhờ các pháo đài của Lã Mông dựng lên để chống lại các đợt phản kích của quân Tào. Vào thời điểm đó, Tào Tháo đã cử thủy quân cố gắng phá vỡ phòng tuyến của Tôn Quyền, nhưng bị các tàu của Tôn Quyền bao vây và tiêu diệt. Cuối cùng các pháo đài của Lã Mông phòng thủ chắc chắn, và khi mùa xuân đến, Tào Tháo đã phải triệt thoái. Cũng phải nói thêm rằng, về thủy chiến thì quân Đông Ngô là đội quân có kinh nghiệm chiến đấu trên sông nước. Về khoản này, Đông Ngô không có đối thủ, nên Tào Tháo một lần nữa thất bại khi dùng thuyền để xâm chiếm Đông Ngô. Đây cũng là một sai lầm giống như đại chiến Xích Bích năm nào. Các bạn thân mến, chính thể non trẻ của Tôn Quyền đã chứng tỏ được vị thế của mình khi lần lượt đánh tan đội quân thiện chiến của Tào Tháo trong trận Xích Bích và cuộc xâm lược Đông Ngô lần 2. Tuy nhiên, với tham vọng thống nhất Trung Hoa, Tào Tháo sẽ không thể ngồi yên để nhìn Tôn Quyền xưng bá. Về phía Tôn Quyền, ông vẫn tiếp tục chủ trương phòng thủ nghiêm ngặt bờ cõi của mình và mở rộng thêm cương thổ nếu có điều kiện. Diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Xin mời các bạn đón xem tiếp phần 2. Video của mình đến đây cũng đã tạm dài, mình xin tạm dừng. Hẹn gặp lại các bạn ở phần kế tiếp. Thân ái, chào các bạn.